Hello các bạn, chúng ta tiếp tục cái series của game The Witcher 3 các bạn ha. Thì video ngày hôm trước thì mình đã giúp cho Keira Metz giải được cái lời nguyền ở... Không, đúng ra là mình tìm hiểu cái lời nguyền đã ếm lên cái vùng đảo Fyke này. Thì lúc đó mình đã tìm hiểu được và giúp cho cô con gái của ông nhà giàu kiểu như giải được lời nguyền của cô ấy, thì cô ấy đã biến thành một con ma ám cái vùng đất đó các bạn. Thì sau khi tìm hiểu xong rõ ngọn ngành, giải được lời nguyền của đảo Fyke, thì mình và Keira Metz đã giao lưu văn hóa văn nghệ với nhau, kiểu như giống như trả ơn các bạn. Thì sau khi trả ơn xong thì Keira Metz làm cho mình ngủ đi, và sáng hôm sau mình thức dậy thì Keira Metz đã biến mất. Và mình suy đoán là cô ấy đã đến cái vùng đảo Fyke. Thì đó, như nhiệm vụ là sẽ tiếp tục tìm hiểu việc Keira đang làm trong ngọn tháp trên đảo Fyke các bạn ha. Đó, thì bây giờ mình mặc đồ vô cho Geralt. Giao lưu xong bị mất găng tay đồ tùm lum hết trơn, không kịp mặc vô lại. Đang dùng cái giáp này, ôi giáp này ngon hơn nè, cái giày chứ. Phép ini, mình lấy cái phép ini đi, mình khảm vô các bạn. Đây là những cái ngọc, những cái ngọc để khảm lên trang bị của mình đó. Thì khi mà mình khảm lên á, những cái mà có cái hình tròn đó các bạn, làm mình có thể khảm lên ha. Khi mình khảm lên thì nó sẽ có là những cái cộng thêm, ví dụ như là mình khảm cái ngọc màu đỏ này là để tăng 2% lực phép ini. Nó còn cái ngọc màu xanh lá cây này là lực phép AC, là phép thôi miên. Phép này là phép quen, phép này là phép ạt đó, ví dụ như vậy các bạn. Thì tùy theo sở thích của các bạn thôi ha. Cái giáp này 44 giáp, mình coi cái giáp này bao nhiêu. Wow, cộng dữ gì, thay luôn. Ôi, giống như đồ của ông quan vũ ha. Ngầu. Mình thích cái mình thích dùng phép lửa, bởi vì mình khảm vô cho ini ha các bạn. Tiếp tục là cái găng tay rồi, và cái kiếm của mình thì nó đang bị kiểu như bị hư các bạn. Mình phải đi sửa lại. Thì bây giờ mình sẽ đi kiếm cái vùng đất, cái thị trấn nào đó để mình sửa kiếm lại ha. Đây, kiếm mạnh hơn quá trời, cộng 88. Nhưng mà cái này nhiều cái nó búp nhiều cái hỗ trợ hơn, ví dụ như 10% lực phép nè, 10% cơ hội gây độc nè, 20% thưởng kinh nghiệm giết quái. Mà mình cứ giữ cái này mình xài đi. Bây giờ mình đi tìm cái thị trấn nào đó mình sửa lại cái kiếm ha. Và Miscup, chỗ nào mà có một thợ rèn á. Cái vùng này chắc thị trấn này, đây chỗ này chắc mạnh nè. Vô thị trấn của Nam Tước nè các bạn ha. Rồi bây giờ mình sẽ đi tới đây, có nhiệm vụ luôn. Mình đi tới đây để di chuyển nhanh. Roger.
cái nhiệm vụ này là chỉ là cái nhiệm vụ phụ thôi các bạn. Nhiệm vụ chính trong cốt truyện của game này là chúng ta phải tìm và cứu được Ciri. Ciri là con gái nuôi của mình. That's it, Roach. You're to see to your own. What is it? Xong phim luôn. And don't drink straight from your wells. Just wash your arse. Am I prone invisible? I asked her. How do I get my lush to use this ad? Móc mới có bạn cáo thị. She gives me an amulet. Says it'll quench his thirst. And did it? Khi mà các bạn chơi á, nó có những cái bạn cáo thị này là nó có những cái nhiệm vụ các bạn. Thì các bạn cứ lấy hết đi ha. Những cái nhiệm vụ này nó có thể cho mình những cái trang bị mạnh hơn. Cốt truyện của những cái nhiệm vụ này cũng hay không? Đây mình về robot đi. Đây là lâu đài của Nam Tước các bạn. Giddy up. Theo mình biết là Rod này là một con ngựa cái. Ủa? Bị lỗi hay gì? Sao cởi ngựa không được gì? Đi lại thợ rèn nha. Go, go. Right, give me the coin. Tails will bring the shit out of the stable. Heads will go down. Oi lads, fancy an outing to find that she-beast? What's the rush? How may I assist you? Cái người lùn này là những cái người lùn này làm thợ rèn rất là tốt các bạn, là những thợ rèn có tiếng luôn á. Tại vì các bạn xem cái về thần thoại Ai Cập hay thần thoại Hy Lạp, Ai Cập gì nữa, thì những người lùn này là những cái thợ rèn rất là nổi tiếng. Gian hàng có những gì hả? Vâng, giống như mình vào mua đồ xong rồi mình chọn là sửa chữa. Sẵn sửa hết luôn bạn. Ok. Bán bớt mấy cây này đi ha. Vậy này mạnh quá ta. Kiếm thép. Vậy bán cái này. Ừ, 11% cơ hội ra đòn chí mạng cũng hay á. Đổi đi. Wouldn't mind a look at your stock. Trước khi đổi mình sửa cái này luôn. À, sửa rồi. Đang tìm một bậc thầy chế tạo giáp đủ thử. Looking for someone who can craft me some armor. Gotta be top quality. Well, I've been at it 20 years Bây giờ tôi now. làm nghề này được 20 Mastered năm the rồi. craft in some respects, if I do say so myself. Tức là đang muốn nhờ ông này làm một cái Don't giáp. listen to her. She's been sore lately, snorting every chance she gets. So, what kind of armor are we talking about? Light, but durable.
Can't constrain movement, and I gotta be able to get in it without anybody's help. That all? Sure it shouldn't be self-cleaning. And how about it wipe your arse after you take a shite in the bushes? Là mình đang muốn làm một cái áo giáp vừa nhẹ vừa bền, kiểu như tự mình mặc được. Ông này hỏi hay là việc chùi đít, tự chùi đít luôn, vãi thiệt. Giỡn luôn. Sounds great. Can you make a suit like that? No, but find someone who can and I'll gladly meet them. Ought to know one thing when it comes to armor. If it's got to be durable, it can't be light. It can. Just needs the proper tools to make it. Tools like the folk of Clan Tordaroch use on Undvik. Joanna, I told you time and again to stay silent when I talk to customers. Shouldn't pester folk with those nonsense Skellige legends of yours. It ain't legend, and it ain't nonsense. My granddad would go to Undvik for his armour. Said Tordaroch folk made the best. Till last year, that is, when a giant ravaged their island. Inhabitants either ran off or died, but the forge should still be in one piece. Worth looking into. Say I find the tools. Will you craft the armor for me? On condition you bring the tools. But only then. Tức là ông này là ông nói là làm gì có chuyện mà cái áo giáp vừa cứng vừa bền vừa nhẹ. Thì cái cô này chắc là người làm của ổng, nói là có loại áo giáp đó, chỉ cần tìm được những cái dụng cụ phù hợp là làm được. Thì những cái dụng cụ phù hợp đó đang ở trên đảo Skellige các bạn. Skellige cũng là một nơi mà Ciri ghé qua. Hình như cái Skellige này như mấy video trước á mình đã có nhắc đến các bạn. Là nơi của Jennifer đã tới Skellige đợi Geralt để gặp mặt tìm hiểu về Ciri. Thì lúc đó là hai người chia hai hướng rồi. Jennifer đi qua Skellige, còn Geralt thì đi qua bên Velen này. Đó, thì nghe tung tích ở hai bên vậy đó. Ciri xuất hiện ở hai bên thì chia làm hai hướng để là tìm hiểu cho nó nhanh. Bây giờ là mình hỏi tiếp lò riền ở đâu. These legends mention where the forge might be. Yes, north side of the isle, in a cave. Clan folk carved out a rock face to build it. Vậy là mình biết được chỗ rồi, thì để từ từ mình kiếm. Look for the tools next time I'm in Skellige. Take care now. Nhiệm vụ Master Armor. Mình nhớ rồi. Bây giờ gì? Witcher. Greetings. Ông này là lính Baron's của not năm trước. here. Rode off to find a healer. For the wife, naturally. I know. Seen what's happening outside the gates? What do you mean? Baron left me in command. Told the boys to set things right, put them in order. The new order. They're murdering and pillaging. That is the new order. And I don't give a flying fuck if you like it or not. Tức là từ khi mà rước bà Nam Tước về thì ông Nam Tước bắt đầu lo chạy đôn chạy đáo để đi kiếm thuốc cứu chữa bệnh cho bà Nam Tước rồi. Giao lại quyền hành cho ông lính này thì ông cho lính cướp bóc phá, cướp bóc, giết phá, đánh phá người dân ở ngoài kia quá trời luôn. Nói chung là không tốt, ông này trị vì không tốt. Thôi mình đi lên đảo Fyke đi. Đâu ấy? Đây. Đi tìm hiểu coi Keira đang làm cái gì ở đây. A light. Top Ánh floor đèn of the tầng trên tower. cùng. Keira đang trên đó các bạn.
Nó Keira kìa. Có một cái bí kíp gì đó. So, found what you were looking for? Yes, thanks for asking. How are you feeling? Sleep well? What do you want with those papers? Why, I aim to use them to continue important work that a man's tragic death put on hold. Alexander was studying the Catriona plague. I'll use his notes to produce medication, perhaps a cure, or at least a vaccine. Strictly humanitarian motivations, is that it? No, strictly selfish ones. The mighty would pay willingly for such a remedy. Can you imagine how much? Take Radovid, for instance. Why, he might even consider forgetting my past associations with the Lodge. Tức là cái ông mà chủ của tòa lâu đài này á, là một pháp sư. Thì ông đó là đang nghiên cứu về cái bình dịch hạch các bạn. Thì ông có ghi chép trong những cái tờ giấy này nè. Thì Keira đang muốn tìm cái tờ giấy này để tiếp tục công việc bào chế ra thuốc dịch hạch, vaccine dịch hạch. Rồi Keira sẽ dùng cái công thức này làm quà cho ông vua Radovid á. Cái ông vua Radovid này thì ổng rất là thù các nữ pháp sư, thù các người làm phù thủy á. Thì Keira hy vọng là dâng cái toa thuốc này lên, cái bí kíp này lên á, thì ổng sẽ tha lỗi cho Keira. Mình sẽ nói là Radovid không bao giờ bỏ qua đâu. Radovid doesn't forget, and Radovid doesn't forgive, especially when it comes to sorceresses. He'll make an exception for me. He'll have to. I have something he wants. Please, you don't believe that. Well, you believe Yennefer will stop treating you like a dog someday. Don't see me laughing. I'm going to see Radovid, tell him of this research, whether you like it or not. Không thể để cô làm thế. Thế này là tự sát đó, mình khuyên đi. This is suicide, Keira. You'll wind up tied to a stake, burned to bolster the morals of the masses while entertaining them. Shut up for a moment and look at me. See this? Bedbugs, Geralt. Bloody bedbugs. I, Keira Metz, advisor to Foltest, a member of the Lodge of Sorceresses, have bedbugs. Think what you will, but I'll not stay in this bloody swamp one day more, not one day. I shall cross the Pontar, and that means Radovid's men will find me sooner or later. Don't you understand? I don't have a choice. I will have to parley. Thế là Keira nói là bây giờ xung quanh cô là lúc nào cũng có cái hội mà thợ săn phù thủy rồi. Lúc nào cũng là tìm cách bắt giữ Keira hết. Tức là họ là người của Radovid rồi. Thì Keira rất là sợ. Bởi vậy thay vì cứ ngồi đó mà đợi người tới bắt, thì sao Keira không tự đàm phán bằng cách dâng cái bí kíp tạo ra vaccine dịch hạch này cho ông Radovid. Thì chỉ có như vậy mong là ông Radovid tha thứ cho Keira thôi. Nhưng mà mình nghĩ là không đâu, Radovid rất là thù. Ông Radovid rất là thù họ nữ pháp sư. Nên bây giờ cô ấy không biết đi đâu. Mình sẽ khuyên Keira là đến Kemohen. Kemohen là cái trường phù thủy của trường thợ săn quái vật của Geralt. Got another option. Go to Kaer Morhen. You believe I'd be safe there? Long as you don't piss Lambert off, yes. Emir, Radovid, neither will be able to reach you. Find little in the way of luxury there, but we do have clean sheets. It's a long way, well beyond the dividing line. But if I keep to the woods until I reach the Kestrel Mountains, I should pass through unnoticed. So be it. Seems I find it hard to refuse you, handsome. You've clearly a notion of what women want.
how they think. Nhưng mà chắc mình cũng phải lấy lại cái đó chứ ha. Yeah, kinda. So before I go, I'll need you to hand me those notes. All right, take them already. Farewell, Geralt. Or rather, see you soon. Ok. Vậy là mình đã khuyên được Keira Metz đến Keira để đánh nạn. Và mặt khác thì mình cũng đã lấy lại được cái bí kíp về thuốc dịch hạch đó. Thì chứ mà nếu mà để Keira giữ á, thì có khi là lại đem đến cho Radovid dân mạng cho ông đó nữa. Chung là về cái nhiệm vụ của Keira này là đã hoàn thành hết rồi các bạn. Thì bây giờ chúng ta bắt đầu cái nhiệm vụ chính ha. Đi nhiệm vụ chính của trò chơi, đó là chúng ta tiếp tục tìm hiểu về tung tích của Ciri. Này, nhiệm vụ chính nè. Thì tìm hiểu về Ciri nè, thì mình đã có 3 nơi. Thứ nhất là ở Velen, thứ hai là Novigrad và thứ ba là Skellige. Thì Velen là mình đã xong rồi. Chung là mình tìm tung tích của Ciri ở đây, những cái gì mà Ciri đã đi qua, những nơi Ciri đi qua, những việc Ciri làm ở vùng đất Velen này thì mình đã nắm hết rồi. Thì bây giờ bắt đầu chúng ta sẽ đi đến vùng đất Novigrad để tìm hiểu thêm thông tin về Ciri các bạn ha. Thì đầu tiên là có lẽ mình sẽ ghé thăm Triss tại nhà của cô ấy. Triss là cũng có thể gọi là bạn gái của Geralt. Bạn gái của Geralt lúc mà Geralt bị mất trí. Này, bây giờ chúng ta di chuyển nhanh. Ở đây thì chưa có di chuyển nhanh. Thì bây giờ mình đi ngựa luôn đi. Sau những cái này nhiệm vụ mới nè. Thôi mình đi tìm Triss đi ha. Những cái nhiệm vụ đó chắc từ từ mình tìm hiểu sau. Đi lại cái cây treo người. Rồi bây giờ chúng ta sẽ theo đường mòn và chúng ta đi đến nhà của Triss ở Novigrad các bạn ha. Vùng đất Novigrad này giống như là một cái vùng đất của tự do. Ở đây thì mọi người kiểu như là vùng đất trung lập vậy đó. Đây gọi là một thành phố lớn á. Còn vùng Velen này là vùng nhà quê. What's going on here? Why isn't anyone putting that out? We want it to burn. Got it? Piss off, or we'll fry you along with that fucking elf! Nghe nói là thấy ghét. There's a third way out of this situation. Let's end this. Bẹp. Cướp bóc. Run fast. Ấy. Nhiệm vụ Death by Fry. Thử đi. Lỡ à.
mấy cái nhiệm vụ này nó cũng cuốn. Thôi lâu quá là mình chưa gặp cái cốt truyện chính, là mình đi cốt truyện chính nè. Video sau đi, video sau làm hết cái cốt truyện chính ở Novigrad này rồi chúng ta sẽ quay về Velen, chúng ta làm nhiệm vụ phụ các bạn ha. Mấy cái nhiệm vụ phụ của game này cũng rất là hay nha. Sao mình bỏ cái điểm này đi nha, để nó chỉ đường rồi. Có gì đó nó sai Hey there. Chiến tranh có chiến tranh là có cướp bóc. La dưới trời mà có làm gì đâu, la dưới trời. Nhưng mà mới vô tình làm xong nhiệm vụ kia luôn. Cái nhiệm vụ mà có cô gái ở căn nhà bị cháy rồi, hình như mình mới vô tình mình làm xong nhiệm vụ đó luôn. Nói luôn. Interest you in a pass? Cheapest around, right here. Giấy thông hành nè. What kind of pass are we talking about? You don't know. Redanians hold all the fords across the Pontar. Can't get through without a pass. But you're in luck. So happens I've got a few to sell. What? Could dress up like Radovid and buy a gilded carriage for that much. What am I to do if you can't afford it? Trả giá. No deal. Tức là cái vùng này nó đã bị quân của vua Radovid các bạn. Quân của vua Radovid bao vây hết, không cho ra vô. Thì muốn mà ra vô cái thành đó là phải có giấy thông hành. Thì ông này ông bán giấy thông hành kiểu như vé chợ đen thôi. Không biết có thiệt không? Có lẽ có một công việc nho nhỏ cho anh. Để tí đi lại cái cổng nó xem như thế nào đó. Có bị dụ thời buổi loạn lạc nguy hiểm, lừa đảo. Đó, đây là cái cổng ra vô. Đây có bạn cáo thị nữa, cài cứ lấy hết đi. Sir. Enjoy living, freak. Mình đi qua được nè. Ôi, mắc mới gì phải mua giấy thông hành. Your kind spreads disease, defeatism and desertion. Sod off.
Cái chỗ này quen quen. Come through. Đi đâu vô trỏng vậy bà? Geralt này là người cái nha các bạn. Kém nữa tốn 100 đồng quan mạng. Tính vụ cao hả mày? Giờ là mình cứ chạy thẳng tới thôi. Đó, thấy thành thị trước mặt nè các bạn ha. Move it. Thấy đông dân rồi đó. Ở chỗ này thì có tất cả các loại nhân vật ở trong game này. Người lùn nè, người nửa thú nè. Nói chung là chỉ có trừ pháp sư thôi. Tại vì vùng đất này có ông Radovid đó, ổng quản lý, ổng rất là ghét pháp sư. Come on. Đi vô thành này. Đông vui ha. Xích vô các bạn ơi. My wife won't believe me when I tell her. Officer, taking a rest from witch hunting. Greetings, Your Honor. Good to see you again. What do you seek? Pain in that? Chợ đúng là thành phố lớn rồi. On the guards, they're roasted thugs. Our Novigrad, shining a brilliant. Gì vậy? No evil can survive the holy fire. The holy fire enlightens, Ngọn lửa thánh thần burns, and cleanses. Behold the flame of grace and mercy. Special fire for you, freak. Nice, slow burning. You'll beg for mercy in all the voices known to you. And the others of your speech. No, I wanted only to live like you. Help me, kind folk, please. Sure hope Dudu hasn't met the same fate. Doppler. Why, the stench is entirely different. Got my eye on you, white one.
Oh, they burn so beautifully. Grand. Well, well, another freak. God, who do you think you are? You've seen the new waitresses. I've got the most. Buxom lasses from the land already taken by Nymph. Lovely trifles. Còn mấy chục bước đi quẹo, mấy chục km. My, what a freak. Sorceress. It's like a witch with muscle. Casts a spell in a flash. Well, she was in a rush. Must. Hey, sod off. We're looting here. Vụ gì? Kiếm chắc vụ gì đây? Not here for the loot. Interested in the sorceress who lived here. We're supposed to believe that. Yeah. Most likely hiding in some rat trap with the rest of them. Who's she hiding from? Temple guards cracking down. All mages are fair game. Yeah, they round them up like rats. Săn đám pháp sư ha. Là cái tụi hồi nãy đốt người á. Someone's gotta know more. I'd look for her in a putrid grove. Rừng cây thối. Putrid Grove. Interesting, as names go. I've of scum and freakery if there ever was one. No decent folk show their hides there. That why you think I should look for my friend there? I meant no offence. Là ở cái khu mà kiểu như khu ổ chuột của cái vùng Novigrad này các bạn. Tức là Triss đang ở đây. Triss đang ở cái khu ổ chuột gọi là rừng cây thối, nằm ở Novigrad. Bây giờ mình hỏi coi nó nằm ở chỗ nào. Putrid Grove. Where is it? I wouldn't know. Rumour has it, it's a place for freaks and oddities. You'd fit in well there. Maybe. Thing is, gotta know how to get there. They say you've got to get there through the sewers, but you've got to enter them outside of town. Few know where exactly, though. Ask a beggar. Or spot yourself a thief. Follow him. Beggars and thieves got to pay tribute to the king of beggars. Word is, they do it in the grove. Mean to say the local beggars have a king, crown, scepter, and all that? Wouldn't scoff, mate. King of beggars, it's a moniker. Yeah, for a man who everyone in Novigrad respects deeply. And watch yourself. Menger himself don't even go to the grove. Someone called for me. Wonder why. It's Menger. Temple guard. Thieving vermin to the confession chamber. What, but sir, what's the offence? This is some sorceress bitch's shop. Think that gives you the right to steal her property. Well, sorcerers, mages of all types are outlaws. But by law, the temple guard takes possession of their belongings, and the rule of law still holds in Novigrad. You know a bat can sniff out a moth a mile away. Tức là cái tên này nó làm việc kiểu như là đội trưởng của một cái đội vệ binh này các bạn. Thì cái đội vệ binh này là của cái hội ngọn lửa vĩnh hằng hay gì đó. Là cái hội này là chuyên tiêu diệt pháp sư, giống như hội săn phù thủy vậy đó. Thì ở nơi đây Novigrad này, pháp sư giống như là những người phạm tội nặng lắm. Tụi vệ binh này nó sẽ lùng bắt pháp sư cho bằng được các bạn. Thì những người pháp sư đó sẽ đến nơi rừng cây thối để lánh nạn. Thì ở nơi đó là tập trung những gì? Những người ăn mày nè, những người trộm cắp nè, tập trung ở nơi đó.
và có một cái người lãnh đạo ở đó, kiểu như là đại ca ở khu đó vậy đó, gọi là vua ăn mày, bảo kê cho họ, kiểu như quản lý họ. Bây giờ cái tên này nói chuyện gì đây? Ngươi có biết một con dơi có thể đánh hơi ra một con bướm đêm từ cách xa hàng dặm không? Đó là nhờ thính giác, không phải khứu giác. Ông giả bộ nói. Got nothing to do with their sense of smell. It's about their hearing. Well, well. Man knows his bats. Here I thought you only cared about monsters. And as bats sense moths, so I sense freaks. And start by warning them. Novigrad's no place for your kind. Tính đuổi mình đi luôn hả? Để hỏi coi. Heard Novigrad was no place for mages. Now you're telling me it's no place for witchers. So who's it a place for? Righteous folk professing the one true faith in the eternal Đó, fire. ngọn lửa vĩnh hằng. Nothing I can do to you now. But just know that I know you're here. One misstep, one error. You'll make a mistake, it's inevitable. I'll be the first to learn of it. And when I do, it'll be standard procedure. Like for every magic oddity who dares taint this city's air. Be seeing you. Này láo cá quá ha. Tức là nó muốn đuổi mình đi cơ mà. Nó nói sớm muộn gì cũng gặp chuyện thôi. Cái này nó hâm mình đó. Để đi vô nhà coi có gì của quá trời hợp đồng. Từ từ làm ha. Còn gì còn sót lại của Triss ở đây không? Trời, cái hình dễ đẹp ghê. Herbs, roots. Thảo mộc, rễ cây. Triss chuyển nghề làm thầy thuốc. Chắc phải giải dạng làm thầy thuốc đó này, để có thể ở lại trong Novigrad này. Tại vì nếu mà làm pháp sư là bị dứt liền, bị tụi vệ binh đền này nó xúc liền. Hairbrush. Only ever known Triss to use one like this. Vậy là chắc chắn nơi đây là nhà của Triss rồi. Tại vì cây lược này có một mình Triss xài thôi. Những cái sách viết về vua. Đây có gì không? Không. Có lầu nữa, đi lên lầu xem. Nè, nếu mà theo như địa chỉ mình đến đây thì không gặp được Triss rồi. Nhưng mình phải tiếp tục tìm hiểu Triss đang nằm ở đâu, đang ở đâu. Amulets are emanating magic. Gotta be Triss's. She was allergic to potions. Nhiều lầu dữ vậy. Dấu hiệu của Witcher. Nhà 3 lầu. Triss's. Never knew how to drop them on the floor. Áo của Triss. Rose of remembrance. Hoa hồng ký ức. All dried up. Chắc bị lục lọi, ăn trộm lục lọi. Xong rồi, không có gì. Bây giờ thì mình sẽ tìm lũ trộm ở quảng trường lớn, cẩn thận theo dõi chúng, hoặc là nói chuyện nói chuyện với bọn ăn xin về vua ăn mày. Này, chúng ta phải đi ra quảng trường để tìm mà ăn trộm. Đây là quảng trường đúng không?
Deepest apologies, Governor. Fetch some metal, wretch. I've been robbed! Thief! Chạy kìa. Dí đeo. How's a man to turn a profit? What next? Oh, she drinks leave before she retires. Not milk, not blasphemy from a sorcerer's skull. And it's a sorcerer's blood, of course. Cho cái lệnh truy nã Triss nè các bạn. Definitely, of course. You expect me to believe that? Đó, ông này là ông vua Radovid đó. Tìm hàng ăn xin đi. Có gì xin không? There's no fucking integrity in this. I'm warning you. Stop! Thief! Reuven takes a cut. Cleaver takes a cut. More cautious than I thought. Can't get too close. Khoan, tao nói chuyện với ăn xin cái. Take pity on me, misery good folk, and aid a man crippled by misfortune. Hỏi thăm về Word vua ăn is mày. nothing's free in Novigrad. Oh, now one come bursting with questions. Now, where do you folk gain the idea we beggars know everything? I need to see this and I need to find that one who robbed me brother. Fuck if I know. There's this place in Novigrad they call the Putrid Grove. Aye, it's about right. Well, Novigrad's full of nooks and crannies with odd names. Looking to sightsee, buy a bloody map. Heard men like you frequent this alley. And I've heard they fed you all shit and you smiled and ate it. Now, don't mean no offence. Go in peace. Arms for the poor. Không chịu nói. You do well not to pester folk. Rồi, đâu mất tiêu rồi. That flows to the sewers, so the worst scum flows into Novigrad. Sorceresses, they're... Phải tìm một ăn chạm khác. My head to puke or not to puke, that Đây, is đây, the... có ông ăn mày đây. Aid a veteran of the struggle against the Black once. Where do you fight? Angrin early on. In Sedaris last, along the banks of the Pontar. So, help me out. Ok, cho tiền trước đi. Now you help me. Gotta find the back alley locals call the Putrid Grove. It's important. Don't know naught about no grove, putrid or other. Don't generally care much for orchardry. This is urgent. Leave me be, I don't know. Mất 30 đồng, không được cái gì. Ok. Got so fucked up once. I's a war veteran. Spare me a crown. Arms for the poor? You lame? No chance. Both legs in perfect order. And me arms, look, like a windmill's wings. There. See me waving them? Looky here. Just look. In my mind, thorough addled. Hỏi thăm Been like this long? Addled? bị vậy lâu Since chưa? me mother birthed me. Here's where it's addled. There. Showing you with me finger. See that? Me indicating. Healthy as a horse as far as I can tell. Priests of look, medics, herbalists. All claimed. I'm bewildered. Well, they're wrong. Matters little either way. Folk are generous to me. They enjoy watching me point. Like this. There. There.
You're Tiền Chúc happy. ấy. That's what counts. I am. When folk ask me the way, I like that most, because I can point, like this. There. Because I know my way around the city. Oh, do I ever. So you gotta know where the Putrid Grove is, right? Most certainly do. It's where I live. Over the, there. That away. That away. Meaning where? In Lace Halls. There's this alley, past a gate. Not at all putrid and not a grove. Fools call it that, but I know better. And anyone can go there? Of course. Unless he forgets to say, the old sow's farrowed piglets. Might not let you in then, but that's easy enough to say. Listen, the old sow's farrowed piglets. See? Thanks for Con your lợn help. nái già đẻ ra đàn lợn con. Tìm nơi ẩn náu của vua ăn mày. Đi đến vùng cái gì Grove đó rồi. Putrid Grove. In short, who kisses your ass today will bite it tomorrow. I'm dying. What's he doing here? Hard times we live in, Lay me down with a barrel of beer and a cup in my right hand Đây, có một cánh cổng. and over me coffin. Open up. Who are you and what you want? Nơi đây là tập trung các dị nhân. Take a look. What do you see? Yellow eyes, pair of swords, mutated killer, methinks. Heard this place was a meeting spot for oddities. Heard right. Know the password, get him free. Don't know. Got to contribute to the lợn grove's nái gì? upkeep. Lợn nái già đẻ ra đàn lợn con. Mà đúng rồi con này. Old sows, farrowed piglets. Ah. Welcome to the grove, brother. Mật khẩu hay thiệt. Đây là nơi trú ngụ của những dị nhân các bạn. Được quản lý bởi ông vua ăn mày. your white hair. Chít cũng ở đâu đó ở đây. That's okay. They say you're the best of the pickpockets. Would you mind demonstrating your dexterity? I'm now flat and fuck. Nó đi nào vô? Not that I had in mind. I was thinking of a bit of enjoyment before they burn me. Looking to make some coin too. How are things? Good. More and more people come to our secret clinics. À, chít kìa, chít kìa. About time we made something Cô clear, gái tóc đỏ. sorceress. Yes, high time. Me and my men will manage just fine without the help of you or any other mages. But you, well, without our help, you're sitting ducks for the temple guard. Who do I spy? Geralt? Hey, Triss. Đẹp See quá. you two know each other. See you two know each other well. I was curious whether you'd managed to find me, Witcher. Không biết tôi đang Your tìm ông. spies tell you I was looking for the Putrid Grove? My skull'd be a home for bottom-feeding river fish if I didn't keep an ear Hôm to nay the là vua ăn ground. mày. And please, Putrid Grove, ugly name for our cozy little hideout, wouldn't you say? So what would you call this dive? Dunno. The Garden of Liberty, maybe? For a man who shakes down beggars and thieves for tribute, you're quite the romantic. You say tribute, I say taxes. You say thieves, I say hard-working street clerks. See, Witcher, I've got plans, big plans, far-reaching plans to reshape this city head to toe. Ever thought of seeking a seat on the city council? City Council is a puppet troupe with the hierarchy of the Church of the Eternal Fire as its puppeteer. Until recently, that is, when Radovid and his witch hunters took the reins. The semblance of power don't interest me.
A man with a vision. One day, the so-called free city of Novigrad will be truly free. But before that can happen, we got to rid it of superstition, farting around about the hallowed essence of the eternal fire. Nonsense for kiddies. Apparently not. Cheering crowd at the execution. Mostly adults. Any crowd of rabble will cheer to the stench of burning flesh. But one day, folk will understand the eternal fire's naught but a leash around their necks. They call this place the Putrid Grove, but it's the rest of Novigrad that's putrefied. This here's the last bastion of normality, sanity, reason. I'm actually glad someone like you's found his way to our city, because it will be our city one day, Geralt. Mark my words. Yours, plural. Yeah, mine. And me friends. But that's a tale for another time. For now, I'll leave you two alone. Because I can see, well, you clearly need it. Geralt, I have a lot of things to take care of in town. I'll be glad to tag along. Nhưng mà đổi kiểu tóc thì kiểu tóc này xấu quá. What's your arrangement? He using you? Helping me to survive, actually. 6 months ago, if somebody said Triss Merigold would be working for a Novigrad criminal, I'd never have believed it. 6 months ago, Triss Merigold parted with someone very dear to her and had to start anew. Hasn't turned out like I imagined. Come on, let me give you a taste of my life. Mình nói lại sơ cái câu chuyện mà ông vua ăn mày nói chuyện với lại Geralt. Thì ông vua ăn mày này á, là người đứng đầu của cái nơi trú ẩn này. Thì nơi trú ẩn này á, những người ở ngoài còn gọi nó là rừng cây thối. Tại vì ở nơi đây sẽ tập trung tất cả những cái người dị nhân, kiểu như là những người chống đối, muốn chống đối lại cái ngọn lửa vĩnh hằng, cái giáo hội ngọn lửa vĩnh hằng các bạn. Thì ông vua ăn mày đang có ý tưởng cùng với lại những người bạn của ông đó, kiểu như tổ chức cách mạng đảo chính mà, để lên gây dựng lại cái thành phố này trở thành một thành phố tự do. Tại vì chỉ có cái khu vực của ông này ra, rừng cây thối này, thì mọi người mới được tự do thôi. Còn ngoài khu vực này ra, khi mà bước qua cái cánh cổng hồi nãy mà đọc bách quật đó, lợn nái gì đó, thì tất cả những dị nhân đều bị bắt và hành hình hết. Đó, thì ông này muốn là lật đổ cái chính quyền như vậy để cho thành phố này trở lại một thành phố tự do các bạn ha. Thì Triss sẽ vẫn phải dựa dẫm vào ông này để tồn tại ở nơi đây các bạn. Đó, bởi vậy Triss sẽ phải làm việc cho ông ta. Bây giờ Triss sẽ dẫn mình đi tham quan thành phố. Madam Sorceress, beautiful as ever. Damn shame to part. Don't fret. Bound to be back soon. I take it you're in Novigrad on important business. Important doesn't do it justice. I'm looking for someone. More precisely? Young woman who's like a daughter to me. Her? Here? No, impossible. She was here. There are witnesses, evidence. Was hoping you'd heard something. You've been here a while. I need you to help me find something, anything, a trace. I'll do everything I can, of course. Who might know more? Mình đến đây để tìm Ciri. Thì kể sơ về Triss các bạn. Triss là nữ pháp sư yêu Geralt các bạn. Khi mà Geralt bị thập tử nhất sinh, chiến đấu mà thập tử nhất sinh, thì Triss đã ra tay cứu giúp, ra tay mang Geralt về để chữa trị. Và lúc đó thì sau khi tỉnh lại, Geralt bị mất trí nhớ. Thì lúc này do muốn Geralt không có bị buồn, Triss tự nhận là người yêu của Geralt, chăm sóc lo lắng và sống trong một khoảng thời gian
Đến khi mà Geralt tự nhiên nhớ lại một số việc thì Geralt mới biết được là người yêu thật sự của Geralt chính là Jennifer, và có một nhiệm vụ rất là quan trọng, đó là phải tìm cho bằng được người con gái nuôi là Ciri các bạn. Đó thì lúc đó Triss cũng kể lại cho Geralt nghe tất cả mọi việc và chia tay nhau. Geralt bắt đầu đi tìm Ciri và Jennifer, mới bắt đầu câu chuyện của The Witcher 3 này các bạn ha. Bây giờ mình sẽ xem coi Triss sống ở đây như thế nào. Hello, Klug. Managed to get those magic incense ingredients? Yes, somewhat with difficulties, Nhan ma you might thuật. say. I was walking along the canal with a sack full of goodies for you. Looked up and spied a trio of temple guards coming the other way. Get to the point, Klug. No time today for one of your long stories. Wait! A sack full of magicalities and they were coming straight towards me. I don't easily frighten, but I felt a cold sweat on my arse, I did. I'm afraid I had no choice. I dropped the sack in the water. I had to. When asked why, I claimed it contained a dead cat. You shan't believe this, but they believed me. I need that package, Klug. I've got a contract. It must be on the canal bed. Luckily, it was heavy enough to sink. I'm sure it'll turn up if you search. You expect me to pay you, then dive for my goods into that ice-cold filth? I can do that. Where'd you toss the package? Near the crane. Second bridge in from the harbour. I didn't expect such devotion. Wanted to freshen up anyway. Let's go. Stop. Hear that? They've come for us. The fall didn't break until I began to prick his heels. Every man's got his sensitive spots. Interrogated a mage once. Pain couldn't touch him. Tore off his fingernails, crushed his bollocks, nothing. Turned out, he was devilishly ticklish. I placed a beetle on his belly and set a mug atop it. Damn near went mad. We were lucky this time, but you'd best leave via the sewers. The trapdoor's in the floor. Take care of yourself, Klug. Là ở đây tụi vệ binh nó đi săn phù thủy, săn pháp sư ghê ha. Đây, chúng ta phải đi ra ngoài bằng cánh cửa này. Thì Triss đang nhờ cái chàng trai hồi nãy là tìm nguyên liệu, dụng cụ để Triss chế tạo ra cái nhang ma thuật. There's a door. Should be an exit here. Klug wouldn't have sent us here if there wasn't. Must be a lever on this wall that'll open the secret passage. Đây vậy? Ở đây không có đồ, ở đây không có đường đi à? Có cái gì mà đỏ? Đó, tường không à? Đây. Làm sao mà Free city of Novigrad. Sang phù thủy lộn tờ sang với vật gạo cội, huyền thoại của tờ sang với vật. Instead, they jumped out of the frying pan into the fire. But Novigrad stands on top of a mountain of coin, and winning a war takes three things: coin, coin, and even more coin. That's why they're exterminating mages, confiscating their property and possessions, and they'll go after non-humans next. Judging by what Klug said, the parcel should be around here on the bottom. Unless the poor man was mistaken. He's been forgetful ever since Manga interrogated him. Seems to be suffering from a persecution complex, too. Current must have carried the sack seaward. I'll swim towards the port. Coming with? Maybe some other time. Don't know what you're missing. Water's thick with pungent oils. Guessing it'll do wonders for my complexion. Hồi nãy Triss có nói về cái tại sao mà tụi ngọn lửa vĩnh hằng nó lại truy bắt pháp sư như vậy, mà nói nhanh đó, mình đang lo nhìn đường, nhìn cảnh mà mình không có đọc được.
để coi coi nó có những cái gọi là những cái lịch sử mà nói chuyện không ta. Này, Annabelle. À, hồn ma Annabelle nữa. Celeb Merigold. Eridin. Bà phù thủy nãy bị đốt nè. Coi cái gì ở đâu ta. Nội dung trò chuyện không biết, để mình tìm hiểu sao ha. Giờ mình phải lặn xuống. Phát hiện ra rồi. Đây, túi hàng. Nhưng mà bây giờ phải đi kiếm chỗ để bán đồ. Bỏ bớt cái đồ đi, hành trang đầy rồi. Bơi chẳng đi luôn. Find the parcel? Or did you get wet for no reason? Nothing like a refreshing swim in a filthy canal. Found a few fish, a rusty anchor, the carcass of a boat. Oh, and this. Oh, my pack. Em vô. Hope the contents aren't soaked through. Oh, you're a doll. Seem to be in your element. Still remember my elements? How I use them? Come on, 6 months isn't that long. It's not like I'm senile. But you do have a history of amnesia. I've recovered my memory completely. Good. That should stop people from taking advantage of you. Để mình đi vào đây mình gặp cái ông, mình thấy có bán đồ rồi, mình bán. Cái túi tiền là cái người bán đồ. Bán đồ ấy. Greetings. Oh, here it is. The apocalypse. Nhà thổ là cái động các bạn. What's strange about that? What's strange is you. Everyone knows witches are freaks, mutants, unnatural. And this here's a decent brothel for whores with principles. Well, spit it out. You've got all the same bits in your trousers like a normal lad. Last I checked, everything was where it should be. Vài thứ. Anything to sell?
Ủa sao không thể bán? Bên này không có vũ khí. Mình đi kiếm màu khác. No. Oh fuck, don't write it down. Bớt ra ngoài đi. Đi chậm quá, bừa bỏi quá. Wow. Kiếm thép. Cây này ngon nè. Kiếm bạc. Bỏ ra ngoài là y. Chạy nhanh. Greetings, sorceress. Greetings, Chào nữ Brandon. pháp sư. I Chào didn't Brandon. expect you to bring company. Triss, you told this man you're a sorceress? Of course. She was looking for work. That's her chief asset. Are you, Triss? I know it was reckless, but competition's stiff here. No one would hire me if I claimed to be a common rat catcher. More importantly, no one would believe such a beauty could be an exterminator of rodents. But I'd prefer you not to tarry and begin. Triss, you and Brandon here. You've agreed a price? We settled on a full coin purse. Brandon & Co. is a serious outfit. We've the largest granary in all Novigrad. Don't much like merchants who flatter with cheap praise before the job's done. That was not cheap praise. I was merely stating a fact. So am I. I want you to pay in full in advance. I'm afraid that's impossible. Then trap your own rats. Well, now I know why she brought you along. Fine. A full purse of Novigrad crowns as proof of my goodwill. We need to place these crystals around the granary, near anything that looks rat-related. Nhịp mặt thấy gian. Thì ra là mua dụng cụ để I'll cover half the space, you take the other half. đuổi chuột ra Look for khỏi evidence tóc of này các rat bạn. activity. Thing is, I know what evidence of manticore activity looks like, but rodents? Geralt, we both rather be somewhere else. I'd rather be sitting in a royal council meeting, but they killed my king. Look for crevices, and draw things. Once we place this incense, what then? I'll cast a spell and the rats will leave. Can't do that without sprinkling incense? Don't really feel up to looking for rat shit. Stop whining. Looks like a good spot. I don't like that guy. Brandon? I don't either. He's much too fat. Can't help but agree. But no, notice how he didn't try to haggle? Must really want the rats out. Triss, he's a merchant. He makes his living by haggling. If I worried about that sort of thing, I'd starve to death in this city. Mình đặt mấy chỗ này để đuổi hết cái mùi của chuột. Mùi đúng là cái kiểu đuổi chuột là kiểu như giống như mình có xe cái chuột nó cũng hay ở đó rồi. Bây giờ phải tìm nó khi mà nó ị ở đó thì nó quen mùi đó, lúc nào nó cũng quay lại và nó ị tiếp. Thì bây giờ muốn đuổi nó đi thì bằng cách đầu tiên là mình phải bỏ được cái mùi đó, mùi phân chuột á, cho nó mất cái mùi của phân chuột đi thì nó sẽ không nhớ nữa. Đó, bắt đầu tụi nó chạy á.
làm phép là Now nó we wait chuột nó for chạy them rồi to đó. scurry away. Interesting method. Never had much luck with rats. Once I hit one with a fork in complete darkness, trying to show off my witcher's senses. Masterful throw, really. Problem was, no one else saw it. How could they in the dark? So, what do you think? Rat catcher? It's a long way to fall from being advisor to Temeria's king. I'm just glad to see you safe and sound. Reconciled? Knew a man once who reacted to everything, especially adversity, by mocking it. Healthy attitude. Must have lived long. Came a day he lost both his legs in battle. He shrugged, said it was better that way. He'd never feel pain in them again. I understand him perfectly. I know. Thing is, he was lying to himself. I think he just didn't have much of a choice. You could be right, but only he knows the truth. We're only ever the ones to know the truth about ourselves. Which we share at times with those we hold dear. Even if it's hard to swallow? Even then. Who knows? Maybe one day. So, tell me how Yen's doing? How do you know I found her? You didn't answer my question. How's Yen? Not bad. Asking about anything specific? Never mind. I got my answer. Giả bộ hỏi Yen có khỏe không để biết là mình có gặp Yen chưa. Thì mình trả lời không tệ lắm thì có nghĩa là mình gặp rồi. Bởi vậy cổ đâu có cần phải hỏi thêm. Well, well. Are lovebirds having themselves a little chat instead of working? The job's done. Geralt, those are... I know who they are, Triss. My friends begged me to notify them if I encountered a mage, sorceress, what have you. Thấy chưa? Tụi này là tụi thợ săn phù thủy nè. It's a trap, Geralt. This stank from the start. If these boys are here to help us kill rats, they're late. You paid up front and got what you paid for. Not half a rodent left in the granary. I paid in advance because I knew I'd recover my coin. Such is life for sorceresses in Novigrad these days. I can see that and I don't like it. So here's what I think. The hunters have come, and now they can go. They'll do no such thing. All right, we've talked. Do what you gotta. Just remember, I can't help but get in your way. Heard enough from this horse, son. As have I. Neither is to leave here alive. Looking for a bruise. Get him from both sides! They killed him! Bastard hired me on the assumption he wouldn't have to pay me, duped and trapped like a child. If not for you, we need to find Brandon. Đây coi kiếm mày là cái gì? Giữ đó. Dục nè. Cái cây không có màu mình cứ dục. Rồi. Đi. Don't kill me. Good sir, no. À. They forced me. Had I not told them, they'd have set fire to my home, my warehouse. The mage hunters know no mercy. Spare me, good man. Be not like those murderers. Shut up. I should kill you. Thing is, you'd be no good to anyone but the gulls as a corpse. So you'll live and pay us double. Now. Fine. Your coin. Now, get. Thanks, Geralt.
No need. Glad I could help. You know, I've been thinking who might know something about Ciri. And I just got an idea. There's an Oneiromancer in town, Keira Metz. Very capable, supposedly. Never trusted in Dreamer's abilities myself. Keira's been very effective. You should at least try. She's taken a job close by. Follow the canal, away from the fish market. The house is near the first bridge. Its owner, Dejon Kier, is a rich banker. Not coming with me? I've got some things to take care of. Another rat-infested warehouse? Not exactly. Nothing even remotely satisfying. Such are the times. It was nice to see you again. You too, Geralt. You should go now, before Keira goes back into hiding somewhere. What if I want to find you? I live in the bits, near the fish market. Stop by. It'll be nice. All right. See you later. Như là tiếp theo là chúng ta sẽ đi tìm một thầy bói mộng. Bói mộng tức là bói trong giấc mơ. Để hỏi thêm thông tin về Ciri. Sau đó chúng ta sẽ đi đến Triss, đi đến nhà thằng Triss tiếp. Thì Triss có nói là thầy bói này đang ở một khu nhà cũ của một ông chủ ngân hàng ở gần đây. Đây, căn nhà này. Just passing by, wanderer? Or do you seek something specific? Who's asking? Rudolf de Jonkier. Of those de Jonkiers, yes. My ancestors laid the foundations of this city. I now own its largest bank. Didn't need a recommendation. Name would have been enough. Father always said, all ought to know your merits, son. Don't hide them under a bushel. I'm looking for Keira Metz. We've come to the right place then. Keira is inside. Been there for a few days, dreaming the home's history. Lịch sử của ngôi nhà. Why do you need to know the house's history? You a historian or on a whim? I bought this property a short while ago. Paid a pretty penny, I might add. Soon after, I witnessed disturbances. Led me to fear the home might be haunted. What are the symptoms? Oh, they vary. Giggling. Tiếng cười giữa đêm. Đồ đạc tự di chuyển. Furniture moving about in the attic, and last week, rất nhiều phân người trong phòng khách. I found human feces là có ma. Là ông chủ ngân hàng này, ông mua ngôi nhà này, nhưng mà ngôi nhà này có, ông sợ có ma, bởi vậy ông mới nhờ người bói mộng Keira lại xem coi như thế nào, căn nhà này, lịch sử căn nhà này như thế nào. Nhớ tại sao lại biết cái này? What's going on inside? Seeing it for yourself. I'm a banker. Cursed homes scare me. Do you know how a haunting can affect property value? Point of fact, Keira requested she not be disturbed. I'd like to go inside, look around. I don't usually let strangers rummage around my home. Twin swords, though. You're a witcher. You may enter, call that my whim. The second sword, is it in case the first one breaks? Bây giờ mình không lấy đồ đâu, lấy đồ nặng lắm. Put it down, please. That's blood. Don't spill it. Cái lẩu. Please. Phải giống Johnny quá ha. Wake up. It's just a dream. Wake up. Đây Keira Metz nè. Thầy bói mộng. The door. The attic. All right. Time to check the attic. Stop.
Go away! Don't do that. Leave it! Cha chém ghét. Way to the next room's blocked. Đồ quá trời. B gì đây? Thư gì đây? Hình vẽ một cái nôi. Mảnh giấy có hình vẽ vội của một cái nôi, được vẽ bởi một đứa trẻ. Strange stuff. A doll. Một con búp Drawing bê. shows it lying in a cradle. Maybe I should find one. Bức vẽ nằm trong cái nôi. Rồi và bây giờ mình phải đi tìm cái nôi. Ở trên cái xếp không có nôi. Put it down, please. That's blood. Don't spill it. Please. Đây, cái nồi đây. Tự lắc được. Cánh cửa tự đóng luôn. Có cái gì đây? Another masterpiece. An oven and a Cái lò blackened nướng, grate. một vỉ lò No bị joy. cháy đen. A riddle. Guess I should find an oven. Lò nướng là ở bếp đúng không? Stop. Go away. Bếp lợi. Don't do that. Leave it. Đây. Có một cái hầm. Ở đây cái lò nướng đây. Ngươi, có trò mày. Did I scare you? Scared you, didn't I? Giống Johnny. Tell you was scared. Big brave man scared of wee little Sarah. Sarah. Ain't that funny? I wouldn't do that anymore if I were you, Sarah. You might scare someone so bad they'll hurt you. Why would someone hurt me? Having a spot of fun's not allowed anymore. What are you playing? That lady fell asleep, and I've sent her some horrible dreams. I'll not her wake neither. I can do that, you know. Funny, isn't it? Very funny. Thing is, I gotta talk to the dreamer, so I'd like you to let her wake up. Little Sarah doesn't want her to wake. Little Sarah wants to play. You're lucky. I know you're a harmless godling, but others might not know, and then... And how'd you know I'm a godling, eh? How's that, eh? Eh? If it looks like one and acts like one, trust me, you're a godling. You give the dreamer nightmares and won't let her wake up. Why are you tormenting her? I'm not tormenting anyone. Scary dreams are great. What I love is when this big hen chases me. Hen's got these red... Why do you live in a haunted house? Tell you a secret. The house ain't haunted. Not one bit. I just pretend it is. Make everyone think that. It was sitting there all empty, so I moved in. Tất cả những chuyện ma ám là do cái con thổ địa này làm. I don't like bankers, especially not to live with, so I decided to give him a scare. Gave the banker a really big scare. See, he paid a lot for this house and won't give it up easily, which is why you need to find another home. I don't want to! I don't! I won't! Bây giờ chúng ta thỏa thuận Sarah, nhẹ nhàng. Novigrad's no place for a godling. But if you want to live here, that's your business. So let's make a deal. A deal? What kind? Leave the dreamer alone. In exchange, I'll tell the banker the house is haunted. For good, no way to lift the curse. You tell him that? What if he doesn't believe you? I'm a witcher.
he'll believe me. Yes, yes, yes! Do that and I promise not to bother your friend, not even a little. You're awfully nice, you know. I don't hear that often. Thanks. Now go wake that sleepyhead. I won't stop her. Ông chủ ngân hàng giàu mà. Lỡ mua căn nhà này bị hớ thì thôi. Ông mua căn khác, ông giàu mà, ông nhiều tiền mà. Kệ cho con thổ địa này ở đây đi. Thấy nó cũng dễ thương. Mấy con thổ địa trong game này dễ thương đó mà. Đợt trước là có một con thổ địa là Johnny các bạn nhớ không? Johnny dẫn mình đi đến chỗ mấy bà phù thủy, ba mụ phù thủy đó, để gặp bà Anna, vợ ông Nam Tước đó. Nè, cổ tỉnh này. Who are you? Triss Merigold sent me to see you. Gods. Horrible nightmares. I was supposed to dream the history of this house. Instead, I saw furniture. Hungry furniture that wished to devour me. I know it must sound foolish, but in the dream, well, it was all too real. And not at all amusing. The work of a godling. She made people believe the house was haunted. Also injected your dreams with her little jokes. And you managed to wake me. I feel fortunate. We witchers have our ways. I thank you very much. The dreams, they were awful. Any way I can pay you back? There is, actually. I'm looking for a young woman who was seen in Novigrad. I can certainly try to help. But I'll need to clear my head first. After those deranged dreams, I feel it's full of cobwebs. Find me at the Golden Sturgeon. I rent a room there. All right. See you there. Okay. Bây giờ mình sẽ đi ra nói với ông chủ ngân hàng là nhà này bị ma ám thiệt. Vui cho Lan rồi Lan ơi. I saw Miss Corinne leave, but she refused to speak to me. Is the matter resolved? Or quite the opposite? A bit of both. A demon had captured Corinne. I managed to free her, but the house is still haunted. Did Corinne dream of the building's past? Yeah. Pretty horrid, apparently, though she refused to talk about it. Nobody should inhabit the place. So many crowns I paid! Oh, well. It shan't put me in the poorhouse. The second sword, is it in case the first one breaks? Smart. Vậy là mình cũng phải nói xạo cái ông chủ ngân hàng này là căn nhà này bị ma ám và không thể quá giải lời nguyền được, để cho thổ địa Sarah ở đây tiếp tục các bạn ha. Video cũng dài rồi thì mình sẽ kết thúc tập 10 ở đây. Qua tập tiếp theo thì chúng ta sẽ đi đến quán Golden Sturgeon để gặp Corinne và nhờ Corinne nằm mơ để tìm kiếm thông tin của Ciri các bạn ha. Và bây giờ bye bye, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.